Thôi bỏ cái thằng mình về đi. No. Hidden deep, away from the modern world, I came across the home of an elderly couple living in quiet isolation. The old man is a retired war veteran. He and his wife have chosen a life far from noise, far from time itself. Their house is simple, yet filled with silent stories of survival, sacrifice, and a past few ever speak about. Here, life moves slowly, and every corner seems to whisper a secret waiting to be discovered. Stay with me. The road still holds its secrets. The road ahead is long and unforgiving. I move forward on foot, step by step, while nature quietly tests my endurance. The man tends his goats, while quietly cutting grass to feed the fish. A simple rhythm shaped by nature. I continue the journey because the road ahead is still long and waiting to be explored. And then, in the quiet stillness, his house slowly came into view, standing alone, far from the outside world. It took me nearly an hour on foot to get here. All I can hear now is the steady sound of flowing water. There was something unexpected. When I arrived, the couple wasn't home. It seems the old man had gone somewhere and would need his wife's help to find his way back. Stay with me for a while, and let's discover what truly happened here. This journey may take a little longer, but what lies ahead is worth the time. Vô tư thôi mà, đi đâu? Nhưng mà đừng... Cái sắn này là bây giờ là nhổ là được đấy chứ nhở ông nhở? Cái nhổ vô tư. Cái này nó không tốt bằng ở trên đấy. Cái này anh trồng cái này chả có củ đâu. Dạ. Vô tư rồi. Cái thằng bên còn ở dưới kia. Dạ ở dưới kia. Nếu mà cái sắn kia là nhà mình tí nhổ lên là phơi bỏ lên cái kho trên kia à ông? Thì cứ thế thôi. Rồi là để cho gà cho cá ăn thôi nhỉ? Cá ăn đồ ông làm gì ông ăn sẵn. Dạ. Nếu không bán, ý là không bán nhỉ? Không bán làm cho gà ăn, đủ cho gà cho vịt ăn thôi. Còn lấy ở nhà cho. Thôi lại. Có cây mắc khén đây à, phải không nhỉ? Không phải. Không có đâu, không phải nhá. Đây không phải mắc khén à? Mắc khén thì ông biết hết chứ. Không phải. Nếu có mà chơi nữa. Đi chết người đó. Nhà trên kia có rồi, dưới đây có đâu. Thầy muốn ăn. Thôi bỏ cái thằng mình về đi. No. Còn cháu thì không muốn thôi. Đường nó hơi trơn ông nhỉ? Đường nó trơn chứ. Cuộc đời vẫn là sao chứ đời người nó có đơn giản mà. Mình phải chịu kỹ. Chứ lúc nào không biết. Không phải là người khỏe là chết mới biết nha. Người khỏe vẫn chết. Phải biết những cái đời sống xã hội ấy. Từ từ thôi ông ơi. Từ. Cái này là cái nơi gì, nơi lấy nước xuống ruộng ông nhỉ? Ông cái này là cái mùa nó cạn. Phải lấy ở đây. Phải lấy ở đây. Đây. Ông làm như thế này. Còn cái ruộng này ông chả làm được hết. Gắn xuống ruộng dưới kia.
Cái ruộng là ông bà tự khai thác à? Tự làm à? Ôi, Từ đào lên. bàn tay, À. tay anh phá đá, tay em đào xoài. Đi Quốc thôi. đấy, đơn giản đâu. Hai ông bà tự khai thác, tự làm luôn. Khai thác làm từ lâu rồi. À. Không phải nhà nước làm cho đâu. À. Có nhiều đá lắm. À. Nhiều đá lắm, làm lâu lắm ấy nhỉ? Nhưng mà làm được thành. Ngồi trong xe ủi, anh nhớ những ngày chân lối qua kia em nhớ mùa đông giá. Ta nghe trong đó bao nhiêu là chuyện là chia cái cảnh người nghèo, trong vợ trong giấc mơ sang phanh. Sai rồi Ai đã qua vùng miền đông ấn độ, là mẫu đổ dùng đã bao lần. Đã quê hương dài thơm đẫm mới, đang chờ chứng người phun chơi những niềm tin. Trong đấu tranh người này cùng anh dũng, trong lao động người này cũng đang lười. Cứ cho là lười đi. As you watch their expressions and these simple, everyday actions, can you feel their optimism and love for life? Má ướt không cho ăn được. Làm lâu rồi. Nhưng mà hắn không. Nước ra đây. Nước ra đây là chảy xuống ruộng. Thế kia. Con này tháng 5, tháng 6 là được. Con nhỏ tháng. À. Họ lên đi bà còn xuống lấy cây chuối ở đây 1-2 buổi thì phải uống. Ông à. Nếu không có người điện cũng Thế giới này, hay là
đi là tiền, còn đi lại là ông này, bởi vì bán đầu 100.000 này, bán đầu 200.000 này, hắn cái ô vuông hắn nhỏ hơn, 200.000 này, bán đầu 100.000, ô vuông hắn to, còn ông báo pháo á, ai được không đơn giản là phải cắt gốc, hắn thì ở trong cái số vuông, đấy, là phải báo cột dọc bên trên trước. Buông ra bên dưới sau mới biết là cái đây là cái quả nổ, nhưng mà trong cây số vuông nhá, ông cũng chưa cây số vuông ấy, thì báo là người ta bắn 2 quả, 1 quả là do ta, đấy, hắn bắn ở trên đĩa, không biết là xa chỗ nào 2 cây số mấy cây số không biết, rất là doanh vào đây. Nếu không báo đúng là ta chỉ cái chạy thôi, con chết cả ta, báo cái giọt bên trước, còn ngang bên trên sau, 367, hay là 468, người ta cứ báo hắn có câu vuông mà, đấy, hắn có cô giọt, hắn có bên dưới là 68 này, bên trên 67, hắn ở trong ổ vuông ấy rồi. Ủa là trong một cây số nhưng phải cắt, đấy có nào là cái cỡ. Ô ông là cái khoảng cách như ta ngồi như thế này. thiếu nước bất Nước này lấy trên đồi xuống này bà. Dấn trên đồi nhỉ. Nguồn nước sạch. Con chim này là của con trai đưa cho bà. Người cũng lâu ấy nhỉ. lấy ở trong Nam về đó, Gia Lai về đó. Nuôi được mấy năm rồi bà? 3-4 năm rồi. Nuôi làm kỷ niệm đấy nhỉ. Cu chưa? Cu. Thấy người lạ. Thấy người lạ. He is a retired war veteran, and behind his quiet presence, there are many stories waiting to be told. Now, let's pause for a moment and hear their own voices telling the story of life here. Mình là tự túc hết nhỉ. Kết thúc. 2 bàn tay trắng của ông đào rù. Đấy, cả mấy cái thửa ruộng này ông làm hết. Không ai múc được một miếng nào. Ông với bà làm đấy. Thôi bây giờ có cái cơ sở này không đơn giản đâu. Cũng phải 20 năm đấy nhỉ. 20 năm, cứ nói là 20 năm, trên 20 năm. Nhưng mà cái điều kiện hoàn cảnh. Riêng gà vịt thì nhà mình ăn không hết, mình ông bà. Xin lỗi đi, báo cáo với các cháu à. Bây giờ thì con vịt với con gà thì vô tư thôi. Ăn thoải mái nhỉ. Thoải mái, chả cần hỏi ai. Gà thiến có, không phụ vào ai. Ông à, con cỡ tầm này à. Không phải là gia mình ở đây đấy, làm riêng mấy cái thửa giống các cái ao, 14 cái ao ông đào hết. 2 bàn tay trắng này làm. Ô đừng có nói mấy tháng còn lâu, mấy năm thì mới tính được. Có cả ao ông cũng tự đào à? Ông tự đào thôi. Chả có một miếng nào. Đấy, ông làm. Ông thiết kế. Vậy là cái nước ông dẫn về nhìn đá nhỉ ông nhỉ? Ồ, thì ông làm thế nào ông cũng vẫn làm. Do cái sức khỏe của ông. Cảm thấy làm được làm cho con cho cáu. Hắn được hưởng. Con ta vẫn được hưởng chứ. Hắn có con cá lớn thì vẫn được ăn chứ. Rất đơn giản. Nhà vách đơn sơ tấm lòng giống mợ. Nồi cơm nói rửa bát nước chè xanh. Cứ bình tĩnh xử trí.
Quan trọng là phải sống vui vẻ ông nhỉ? Tốt nhất là sống vui vẻ, có cái ăn phải ăn, À, có uống phải uống. vui vẻ sống yên tĩnh là được. Yên tĩnh. Cho nên ông cứ hát bài là đời lính không tiền ai có thương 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 chi cái cảnh người nghèo. Cho nên ông hát bà già bà chỉ tôi già, bà già bà chỉ tôi đen tôi lấy người đen, tôi đen lấy chi con bà đi đưa là xuân là 20 con gà. Đó. Nhà ông ấy. Ông bán các kiểu ra lưng tinh uống vô tư. Lạ cũng nhà mình tự trồng hết mà ông nhỉ? Ôi tự trồng ấy mà, cứ mua với ai? Nhưng mà mùa này Nhưng mà ông bà là tự cuốc tự cày, Ôi tự cô tự cày, rồi là bừa là cấy. bừa, tập lấy có con bò chứ. Đấy, Bừa mấy bằng con bò bằng trâu. đơn giản quá cái này. ngoài năm có Phần của ông tự làm ông bà. Tự làm có khi còn dư đấy chứ nhỉ ông bà? Thừa. Thừa. Đây này, mấy cái bao gạo, ông chỉ cho gà làm thôi. Ông không bao giờ mua gạo đâu. Nhưng mà không bán. chờ quán thiếu. Ngày xưa thì thiếu thật. Nhưng mà cách đây 2-3 năm thì xin lỗi đấy, ông chả đi mua cái gì đâu. Không phải mua một cái gì luôn đấy nhỉ? Không phải mua cái gì. Cá có này. Cá có. Đấy. Một năm là cấy 2 vụ nhỉ? Vậy là ngô nữa mà nhỉ? Nhà mình cũng làm được ngô mà nhỉ? Ô vẫn làm ngô lúa ngô sắn làm. Vậy. Gà này ông Từ Thiến à? Ô từ Thiến rồi gà nữa. Thế mà hả? Mà có phải gì vậy mà. Rồi. Không ở đây kia. Chả mấy con nó ở nhà vẫn có. Nhưng mà ở ngoài này ông bà thế này thôi. Còn muốn ăn gà thì ông thịt gà cho. Bây giờ là dùng cái bóng đèn này năng lượng mặt trời không? Cái năng lượng mặt trời thôi, thoải mái. Nhưng mà hắn không sạc được. Không sạc. Chứ còn cái độ sáng này vô tư đi thôi. Hắn cho còn chói mắt thì cái dặn. Mà ông thích ở thế này mà. Ở đây nó thoải mái hơn. Thoải mái vô tư. Muốn dậy 2-3 giờ sáng dậy, hai ông bà nói chuyện vô tư. Còn nói ở là ở. Ta làm để mà ăn. Ông nói thẳng rồi. Còn nói không. Ông tập con bò ấy nhá. Nhà mình còn 3 con bò nhỉ? 4-5 con. Nó mới đẻ thêm à? Đẻ thêm. Thổ các kiểu. Ông vẫn cứ vô tư. Cái này không phải là của ai. Cái này là của chung cả gia đình. Hạnh phúc lắm rồi. Có gì đâu. Thôi, mày già bây giờ ông còn làm được một cái như thế này còn hay. Ngày xưa là đi chặt gỗ trên rừng về làm phải không? Thoải mái, kéo cả làng đi làm chứ, đi kéo về chứ. Và 4 con bò thì cũng thoải mái, mà nếu mà dùng phân chuồng à nhỉ? Thoải mái. Hầu như là tự cung tự cấp hết ông nhỉ? Tự cung tự cấp, chả phụ thuộc ai. Chả phụ thuộc ai. Đấy, cả nhà. Ông là 6 năm ở chiến trường Campuchia à? Ở chiến trường Campuchia. Đấy. Còn ông chính sát Sư 302. 6 năm sau là ông về. 6 năm đi một lần về một lần. Đấy. Không phải nói thật, không họ cũng biết hết. Bà vợ chứ, vợ Tây Ninh nè. Mà Campuchia thì không có. Bà. Con bà bỏ rồi. Con bà này là bà út. Vẫn lấy được chứ. Thời này thì đố mà lấy được. Cũng đang trẻ chứ. Ông đi lính về hắn cũng biết rồi. Bỏ vợ rồi. Ông đi Campuchia là đợt đó là có đụng độ với địch không ông? 24/24. 24/24. Đấy, trên 24. À. Đấy. Tóm lại là không bao giờ là ngất tiếng súng. Ôi, cầm tiền tiêu á, hắn cấm 15 mét. Đây ở tầm đấy thôi. Rồi. Mất túi là mất cái giấy chứng thường. Mất giấy chứng thường. Đấy, cho nên ông nhiều bệnh lắm, nhưng mà thôi. Thế là không được, bây giờ là không được cái chế độ gì ông nhỉ? Không được cái chế độ 167 được. Đấy, cái đấy là được. Không được hỗ trợ lương liếc gì nhỉ? Không được. Ở dưới hầm các thứ nó dùng dạ dùng rộng.
Ông bị thương à? Bị thương nặng không? Đây này. À. Đấy. Tóm lại là không biết như thế nào nhưng mà mảnh pháo đứt hẳn đi. Đấy, ông có giấy chứng nhận ra biển. Đấy, ở bệnh viện tỉnh Xiêm Diệp. Đấy, họ phải đấy. Đấy. Nhưng về hắn cũng mất. Bị họ móc túi mất. Móc túi ngay cái túi. Bà già. Cầm túi. Càng bùm mà có cái gì đâu, có 5.000 thôi. Với cái giấy chứng nhận chứng thương thôi. Giấy chứng thương rồi, mất tại tỉnh Thanh Hóa. Even as the day slowly fades into evening, they continue with their daily work. Only after everything is done, do they finally allow themselves to rest. Mất cái gì ông trả đấy. Không biết gì. Mất cái gì mất rồi. Về thì quay cháu đi dọc đường thôi, nói chung là kiểu như là buổi sáng rồi từ sáng, buổi chiều rồi từ chiều ấy. Thế rồi, cái tầm đấy thôi, ở nhà còn. Còn mình ông với bà thì ôi vô tư ăn một con thì thoải mái. I spent the night here, a simple experience, yet one that felt quietly unforgettable. The weather in the mountains is unpredictable as night falls. The cold can arrive quickly and deeply. For now, I'll pause here and see you again in the morning. Good morning, everyone. I slept well last night, so I woke up a bit later this morning. But the elderly couple is different. They had already begun their work, while the morning was still covered in mist. This is the small garden they grow themselves. Each bed of vegetables supports a self-sufficient way of life, quietly sustaining them day by day. These are the tasks they do every day. With patience and quiet determination. Life here isn't modern.
and there is no industrial smoke or noise. Anlistaga, Chimi. To live a life like this, one needs enduring strength, pains, and perseverance to weather any storm, using only simple, handmade tools. Đây nắm nó cưa nó. Ừ. Còn xuống đây nữa, chắc là bừa thử rồi. Dạ. Có mình cháu đâu? Dạ.
Cái nước này ông lấy mái trên núi xuống hả ông? Mãi trên núi trên đồi trên đấy. Dạ. Đâm xuống. Dạ. Ờ. Thế cái này ông làm thế nào ấy nhỉ? Đây là bắc máng. Ông máng à? Ờ. Dạ. Máng trên đầu nguồn trên kia nhỉ? Máng lấy tít ở trên kia cơ. Số nữa. Máng này thì lấy mái trên kia. Dạ. Còn máng này thì lấy gần đây thôi. Đấy trên đồi này á? Trên đấy, trên Dạ. cái lều trên đấy. Dạ. Đấy, xuống. Xa nhỉ? Đây đến đó khoảng cũng gần cây đấy. Dạ. Thế mất nhiều thời gian không ông? Cứ một cây này là phải hết một buổi sáng. À, một cây hết buổi sáng Bởi rồi. vì là phải làm cho hắn sạch đi các cái mắt này này. Dạ. Đấy, để hắn chảy nước nó mới trôi nhanh. Thế là cũng kỳ công nhỉ? Cũng kỳ công lắm. Nhưng mà làm được cái cây bương cây này thì hắn bền lâu, còn cây nứa thì hắn chả được mấy. Cây nứa này chả được mấy đâu. Đấy, được có vụ thôi. Dạ. Còn cái này được 2-3 vụ thôi. Đấy, còn cái máng này từ năm ngoái cơ. Kia cơ, máng Dạ. đen này ạ. Bây giờ qua đây cho hắn xuống ao, còn bên dưới là mắc cái băng thả sang bên ruộng bên kia. Đấy, hắn vừa được cả ao cả ruộng luôn. Ông làm cái này chắc phải 4-5 ngày nhờ. Cỡ tầm đấy đấy. Dạ. Ông già cũng toàn làm tranh thủ mà. Sáng sớm mới làm thôi mà. Để trưa lại phải đi làm cái việc khác. Kéo ở trên đấy xuống là cứ đặt chỗ ngay cái chỗ cái sân đấy. Sáng dậy ông làm dần, trưa lại đi làm việc khác. After more than 20 years living in isolation here, the elderly couple has quietly proven that humans can endure and overcome even life's greatest challenges. They raise cattle for daily labor and pulling work. Because of that, caring for them is more than a duty. They are treated as essential members of the family. It's slowly turning into midday. Everyone pauses their work, gathering together to cook and rest in a warm, cheerful moment. While they do that, I'll take you around the house to explore a bit more. They have 3 children. 2 sons left the family to work far away. Their daughter married and lives in another village. Several hours away on foot through the mountains. By chance, their daughter stopped by today after work. The visit was brief. Yet, the grandmother quietly prepared a few small gifts, sending them back
to her grandchildren who live far away. Ông ảo phát ảo mà đấy đi chín năm chiến ngua khổ nó mà để trước nha. The weather here is very harsh. At noon, the sun shines strongly, making everything feel very hot. Đi cho bắt con ăn đã. Dạ. Thì ông kia ông bảo ông hãm tiết đâu. Cái này nấu nước. Nấu nước Mấy ngày đâu? nước có ngăn dưới đấy, nhưng mà trời ông kia vào cắt tiết cái đó. Dạ. Everyone is cooking together, having a good time. They treat me as an honored guest, and since I am not very good at cooking, I am given extra attention. Let's watch together how the talented hidden chefs here prepare their dishes. tài mình mai không có gì mà lâu kia của anh ăn hứa măng nghĩ rồi lắm ăn được đấy lâu đấy măng gì ôi đó lâu ngập của đấy cháu của bây giờ lâu ngày Bò khô này, nhiều nhỉ? Có một số nữa đây này. Nè. Cái này là cá lóc. Các cái phần chính á, như ông đi Campuchia á, lần đầu tiên cũng phải đi cái nào biết ăn là đi trước. mà mi hứa apu anh nhá Mi lắm. Chuyên tao có đấy. Rồi, thấy to chứ bà. Phải một bám một cỡ, một kéo bóp. Một tét, há tét. nói cho nó nọ hình chơi thôi năng ha con ao lông để mình đi chơi ba ha con phải mình nâng giá thôi Bám gì hả? bớt là ha đeo Nắng lắm nhỉ? Nhà nhiều bò không? Kia nữa. Ăn trên đồi cao À. không có về đâu có làm chuồng đâu. À. Thích đi hắn đi thích. Bên này là không việc gì nhỉ? Ông rào lại à? Chưa, ông việc gì đó là ông anh tôi đấy. Anh ruột đấy. Mẹ lẽ trước đứa ảo này. Có lẽ buồn. Chín nhỉ? Tiếc ở đây không có quạt này, một quạt nó mát kìa. nhà này là lạ quá Đúng thủ tục á. Đúng thủ tục chứ. Thế là ổn thôi à.
Đấy, lên nhà ăn cơm ơi. Cháu về chơi với gia đình du canh du cư cái này à? Hôm nay chả có cái chi gọi là sản phẩm của cái gia đình du canh du cư thôi. Báo cáo các cháu là đây là cái món Mà ăn cơm mà. bò gác bếp đó. À. Đúng là bò thui bò gác bếp đặc biệt. Còn ngan đây là ngan nuôi đây này. Nhìn trứng nhìn đây, gà nuôi đây này. Đây là chân giò hầm thì các cháu cũng biết rồi. Còn cái đây nó cũng cái chân nó lại nướng đi thôi. Giờ là chả mấy khi các cháu đến với anh em du canh du cư, gọi là du canh du cư đấy cái này à. Để chúc các cháu nha. À. Mua luôn đi bà ơi. Ngon đấy. Ăn vậy đi. Các cháu lại không dùng ở cái canh nhá. Nó khỏi tao nữa. Có ạ. Tí cháu dùng. Dùng chứ. Này, mời các ông. Cái này là sấy là phải cỡ tầm 5-6 ngày nó mới khô cho đó. Bò Rồi gác bếp. đơn giản bò gác bếp nè. Rất là ngon. Giờ, cái này là sấy lâu lắm đó. Muối hay không chứ? Quá Được tuyệt rồi. vời này. Nó vừa muối rồi. Món mà nhé. Cái tiết canh vịt này nó cũng không bảo là dễ đâu, đánh nó cũng không dễ lắm nha. Còn nó Ông. tính tôi là cứ hay chặt to không mỏng đi rồi, cứ chặt miếng to đi rồi. Đấy, xé được cái nào thì xé đi thôi. Cứ ngoài ông lên tôi đi. Nhưng mà mưa là được à? Không, vẫn có ngày mưa này bình thường. Là hôm xuống eo điếu gặp cả ông út này này. Chơi hơi nhiều thì Chữa luôn nào. Trước cũng bị dài dài. ô nhiều lắm. Hơn nhà à? Quên phần ớt ông ơi. À mời đi. Bớt đây rồi. Lúc nãy tôi bỏ vào đây. Cua. Cua nữa. Nhưng mà có ngày họ ra thôi. Không phải. Thịt bò gác bếp là ăn ngon lắm nha. Ngon chứ. Ăn thoải mái. Mày nhánh ngắm bên nhé. Đúng thịt bò cá bếp cả đó. Vị cái hạt rồi với hạt Nói chung kèm. là cái cay á. Dạ, ngon dùng. Không dùng à? Không. Để trong. How did you feel about the meal just now? Please share your thoughts with me. Every party must come to an end. I am setting off on a new journey. Thank you for following me, and see you in the next adventure.